Chibu khuấy động sân khấu từ từ đạp gió lại sóng 4 với bài hit Đóa Hoa Hồng. Sau bao nhiêu ngày chờ đợi, cuối cùng chương trình đạp gió 2023 đã chính thức lên sóng cùng với sự tham gia của đại diện duy nhất đến từ Việt Nam. Ở tập mở màn, Chibu đem đến bản hit quen thuộc Đóa Hoa Hồng từng rất viral tại Việt Nam gọi bộ đạo độc đáo. Đóa Hoa Hồng ở đạp gió 2023 đã đem đến mức lại khác biệt, nhẹ nhàng và chậm rãi hơn. Đặc biệt, Chibu còn chiêu đãi người xem theo phiên bản tiếng Trung của khúc này, cùng với màn biến hình live ấn tượng trên sân khấu. Kết quả, tổng ca đến từ Việt Nam một cuộc 359 điểm và đứng hàng 8 chung cuộc. Trên sân khấu quốc tế, Chibu xuất hiện trong một váy đỏ ruột cực quyền lực và sang trọng. Chưa lần đến tập hết, Chibu ăn chọn những người đều đi chơi được đó, nhưng các phụ nữ đã sẽ chứng minh được những người con kia. Thậm chí, người ủng hộ cũng phải trầm trồ thất thố với phần trình diễn xịn sò và đầu tư của Chibu. Nhưng như thường lệ, tổng hát của Chibu lại tiếp tục với tranh cãi sự không thể làm một như vậy nhất Đóa Hoa Hồng. Nghe Chibu hát của rất chén. Ngoài ra, tin đồn lan truyền trên mạng xã hội Trung Quốc, ở vòng tiếp theo, Chibu cùng nhóm với Ella và cùng có xếp hạng cao nhất.